Con gái Việt Nam hồ hởi tìm việc làm ưng ý, phản ứng của netizen Trung Quốc như thế nào? Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào, mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề cô gái Việt Nam mong tìm được việc làm tốt thời gian sắp tới. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức chú ý và đại bộ phận netizen đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Tôi có thể giới thiệu công việc, cảm ơn bạn. Cô gái, để tôi giới thiệu cho bạn một công việc, em có thể giới thiệu cho anh một người bạn gái được không? Bạn ở đâu, hãy để tôi giới thiệu cho bạn một công việc. Bạn có muốn làm việc ở Đông Quan, Trung Quốc không? Lương của bạn thấp, thì mức tiêu dùng cũng thấp, tất cả đều như nhau cả thôi bạn. Mức tiêu thụ ở Việt Nam rất cao, mức lương không cao. Hiện tại, mức lương ở Hợp Phì cao hơn ở Quảng Châu và Thâm Quyến, cảm ơn bạn. Hợp Phì là thành phố tốt nhất ở Trung Quốc, không một ai phủ nhận. Ở nhiều quận ở Quảng Tây, công nhân phổ thông chỉ hơn 3.000 phần 5.000 không nhiều, còn tùy nơi bạn làm, chênh lệch lương quá nhiều. Bạn phải nộp đơn xin việc trực tuyến và bạn sẽ được cấp thị thực lao động khi nộp đơn xin việc. Bạn có thể đi làm nhưng không được làm việc nếu không có thị thực lao động. Bạn có thể làm ở Quảng Châu. Tôi muốn sang Việt Nam kiếm hơn 1.000 bạn à. Sống với hơn 1.000 người cũng khổ lắm, 3 năm làm việc tôi không tiết kiệm được một xu ha ha. Giờ tôi đang thất nghiệp, tiết kiệm tiền hay không không quan trọng, miễn là tôi trở nên bận rộn ha ha. Tại sao bạn vẫn làm việc khi đến Trung Quốc, tôi nuôi bạn được không? Điều đó không phù hợp đâu ha ha. Không có gì sai trái cả, số phận đã đến, mọi thứ đều là sự sắp xếp tốt nhất ha ha. Người đẹp đến Tây An và nhận mức lương hơn 6.000 nhân dân tệ, cảm ơn bạn. Từ khi nào Tây An trở nên tuyệt vời như vậy? Đến Nam Kinh, 5-6 ngàn cũng có, cảm ơn nha. Chào mừng đến với thành phố Trương Châu, tỉnh Phúc Kiến, xin cảm ơn. Bạn có muốn đến và làm việc tại huyện Nam Kinh, Trương Châu, Phúc Kiến không? Khoảng 4 đến 5.000 nhân dân tệ một tháng thì sao? Hãy đến đây, tôi có thể giới thiệu cho bạn một công việc, 1 đến 20.000 một tháng. Việc tốt nhất là tìm được một người chồng yêu thương mình. Tôi có thể giới thiệu cho bạn một anh chàng đẹp trai được không? Đến mở tiệm massage lương hàng chục nghìn tháng. Hãy đến Hàng Châu để tôi giúp bạn. Hãy đến Quý Châu để giúp bạn tìm thấy việc. Gia đình tôi có một xưởng sản xuất điện tử 2-4 vạn, nhân tiện, bạn sẽ cưới tôi chứ? Hãy đến và may quần áo với tôi. Tiếng Trung của bạn chuẩn quá. Tại sao tiếng phổ thông của bạn lại chuẩn như vậy? Hãy đến Thượng Hải và tôi sẽ giới thiệu cho bạn một công việc. Bạn có thể kết hôn với người Vũ Hán có được không? Bạn ăn mặc rất đẹp và thời trang, bạn thật xinh đẹp. Bạn nói tiếng Trung tốt, tôi có thể giới thiệu cho bạn khi bạn đến Quảng Đông làm việc. Nhưng bạn phải xuất trình tất cả các loại giấy tờ. Tôi muốn làm việc tại Việt Nam, tôi có thể kiếm hàng trăm triệu mỗi tháng và trở thành người thành công ngay lập tức. Không sao đâu nếu bạn đến và giúp tôi nấu ăn. Bạn hãy đến Hồ Nam để giới thiệu cho bạn một công việc. Bạn tôi đã học tiếng Trung ở đâu thế? Mỹ nhân Việt lấy chồng Chiết Giang, Trung Quốc, điều kiện gia đình không tệ. Hãy đến Thâm Quyến và trao cho bạn một vị trí. 5.000 nhân dân tệ để đến làm việc tại công ty chúng tôi, rất hoan nghênh. Hãy đến Đông Quan và để tôi giới thiệu cho bạn. Mức lương ở Quảng Đông ở đây là hơn 10.000 nhân dân tệ. Đi bệnh viện làm việc thì dễ lắm, một tháng chỉ 4.000 đến 5.000 thôi. Hãy đến Chiết Giang, ở đây có 7-8.000 một người, bạn có sẵn sàng làm việc ở Ôn Châu, Chiết Giang không? Hãy đến nhà máy của chúng tôi và trả 5.000. Lương ở Giang Tô khoảng 8.000. Bạn hãy đến Hoàng Sơn, tôi sẽ giới thiệu cho bạn một công việc lương cao. Con gái Việt Nam hân hoan chia sẻ với netizen Trung Quốc thị trường xe Việt và so sánh sự khác nhau của xe hai nước. Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề 350.000 mua xe Mazda được không? Và mua xe ở Việt Nam và Trung Quốc có gì khác nhau?
Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức chú ý và đại bộ phận netizen đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Tôi cũng nghĩ sẽ mất thị trường, bây giờ xe nội không thua gì xe Nhật, Hàn, mà tại sao không chọn xe nội? Đồng ý, tôi thấy việc quảng bá sản phẩm trong nước ra nước ngoài vẫn là điều cần thiết, nên làm tốt hơn. Những ông chủ ở Việt Nam không đủ tiền mua ô tô sản xuất trong nước. Ô tô sản xuất trong nước duy nhất ở Việt Nam là xe điện, thuế siêu cao, loại rẻ nhất về cơ bản cũng gần 1 triệu. Xe nội địa miligam rẻ, họ không muốn mua, xe nội địa Trung Quốc bị kỳ thị tại Việt Nam. Anh à, anh nên có chút hiểu biết, miligam là xe liên doanh ở Trung Quốc, còn miligam là thương hiệu của anh. Ô tô Trung Quốc đắt đỏ ở Việt Nam. Mọi người có thể mua bất cứ chiếc xe nào họ muốn bằng tiền của họ, đạo đức bị tha hóa mỗi ngày. Có rất nhiều người ở Trung Quốc đã mua ô tô của Nhật Bản, Mỹ và Đức, vì vậy đừng để họ mua chúng. Tại sao ít người mua xe Trung Quốc ở Hoa Kỳ, thật không biết sức mạnh của thiên địa. Cô chủ fan, số lượng người hâm mộ một năm trước là hơn 400.000 và bây giờ vẫn còn hơn 400.000 và tôi thậm chí không tìm kiếm lý do, tôi đọc yêu cầu ủng hộ hàng Mỹ hay ủng hộ hàng Nhật. Bạn phải biết rằng công ty của bạn được hỗ trợ bởi người Trung Quốc. Người Trung Quốc nghĩ gì khi bạn nhìn thấy nó? Vậy theo bạn Việt Nam nên mua loại xe Trung Quốc nào? Bạn kiếm được tiền của người dân trong nước, việc ủng hộ sản phẩm nước ngoài chắc chắn sẽ khiến nhiều fan chán ghét, lượng fan tăng chậm không có lý do gì khác. Bạn không thể mua những chiếc xe này ở Việt Nam, bạn thiếu hiểu biết về nước ngoài, bạn không thể ngồi giếng mà nhìn trên trời. Có người đã trả lời ở khu vực bình luận, hỏi những chiếc xe nhập khẩu từ Trung Quốc này, nếu thiếu phụ kiện thì phải làm sao, nếu hỏng thì sửa chữa như thế nào? Xuất khẩu ô tô của Trung Quốc vượt Nhật Bản, đứng đầu thế giới, xuất khẩu nhiều như vậy, bạn vẫn lo lắng về vấn đề bảo trì hậu mãi, nếu chất lượng ô tô Trung Quốc xuất khẩu kém như vậy, liệu có đảm bảo cho chế độ hậu mãi, có cần nhiều nước nhập khẩu ô tô Trung Quốc? Ví dụ Gia Lăng đến từ Giang Tô đó đã đặc biệt mua một chiếc ô tô Trường An cho bố vợ người nước ngoài của mình, thu hút được nhiều người hâm mộ hơn và quảng cáo cho ô tô nội địa. Vâng, những người nổi tiếng trên Internet khác có gần 1 triệu người hâm mộ. Liệu đây có phải là ngày hàng Nhật ngừng bán tại Trung Quốc không? Có quá nhiều người phàn nàn về việc mua xe nội địa ở Việt Nam sẽ dở khóc dở cười, hậu mãi hầu như không có, chi phí sử dụng xe rất cao. Những con người dùng ngoại, bài ngoại luôn tìm cho mình những cái cớ để cãi nhau. Những kẻ phá đám đó chỉ là ghen tị, có thể chính gia đình anh ta đã mua một chiếc xe ma. Mọi người có thể mua những chiếc xe ma, nhưng các blogger nếu họ mua chúng, bởi vì anh ấy đang làm việc với tư cách là một nhà truyền thông nội địa ở nước ngoài và ăn rất nhiều bữa ăn trong nước. Mazda Trung Quốc sản xuất trong nước, Mazda Việt Nam nhập khẩu từ Nhật Bản. Kiểm tra trực tuyến, chiếc xe này được bán với giá 250.000 đến 300.000 tại Trung Quốc. Ở Trung Quốc mua ô tô thì rẻ mà bảo dưỡng ô tô thì đắt, ở Việt Nam mua ô tô thì đắt mà bảo dưỡng ô tô thì rẻ, xét cho cùng thì mua ô tô ở Trung Quốc vẫn đắt hơn nhiều. Bạn có chắc rằng việc nhập khẩu phụ kiện không phải là rẻ không? Và có tính thuế quan. Giá dầu Việt Nam không chênh lệch nhiều so với Trung Quốc, rẻ hơn một chút cũng vô ích. Tất cả chúng tôi lái xe Mercedes, bạn lại lái xe Mazda. Quả thực Mazda không có doanh số tại Trung Quốc, công nghệ quá lạc hậu. Họ chỉ hỗ trợ sản xuất trong nước, và việc tìm và sửa chữa nó rất rắc rối, bảo trì sau bán hàng cũng rất quan trọng. Nếu bạn biết thêm về thị trường Việt Nam, bạn sẽ không nói như vậy. Các bạn biết quá ít về thế giới, thị trường ô tô, xe máy của Việt Nam đang bị Nhật Bản, Hàn Quốc chi phối vì họ coi trọng thị trường Đông Nam Á và gia nhập sớm hơn, nhưng vị thế của Trung Quốc ở Trung Á cao hơn Nhật Bản, Nam Hàn Quốc. Ý bác là ở Việt Nam không có xe Trung Quốc à? Thật vậy, xét cho cùng, chúng ta nên có thái độ đối với ngành công nghiệp. Xe Trung Quốc chưa mạnh đến thế đâu, hãy đợi đến khi những người giàu xung quanh bạn không mua Mercedes-Benz hay BMW. Vẫn còn rất nhiều người chạy theo kiểu phân biệt đối xử với người Trung Quốc, thật không nói nên lời. Xe nội không tốt đúng không? Nó không tốt chút nào ở Việt Nam, nó đắt tiền và sự lựa chọn vẫn còn ít. Ở Việt Nam hình như không có nhiều xe Trung Quốc. Gần như không còn thị trường cho ô tô Trung Quốc tại Việt Nam. Nếu được vào thị trường thì ước tính sẽ sớm chiếm lĩnh thị trường Việt Nam,
Với mức giá này thì mua được xe có tỷ lệ giá thành trên hiệu suất tốt ở Trung Quốc, xe có công nghệ rất tốt, màn hình lớn, thông minh công nghệ và nhiều công nghệ tiên tiến. Nhiều xe ở Việt Nam là xe Hàn, Nhật, cùng một chiếc xe ở Việt Nam đắt hơn nhiều so với ở nước ta, hầu hết là xe nhập khẩu. Và mọi người có thể mua bất cứ thứ gì họ muốn. Việt Nam không thể bị lừa bởi điều này. Và Việt Nam không bán cho bạn xe Trung Quốc. Xe sản xuất trong nước giờ là xe chạy bằng năng lượng điện, nhưng Việt Nam chưa có. Xem lại đi bạn, Việt Nam có thương hiệu ô tô riêng, và họ tự lắp ráp. Đó không phải là lỗi của bạn vì sự thiếu hiểu biết, đó là lỗi của bạn vì đã gửi tim rác lên đây. Mazda ở mức trung bình về tiết kiệm nhiên liệu, nhưng tỷ lệ giá hiệu suất của Toyota tốt hơn nhiều Toyota, Mazda, Hyundai Kia, Mitsubishi và Ford. Chưa kể xe mới 1-2 năm không hỏng thì cũng thành phế phẩm, nghĩ đến lượng người qua lại và độ nổi tiếng có lẽ mua thêm vài chiếc là đủ. Xe bán chạy nhất tại Việt Nam là Hyundai. Ngay cả mì ăn liền với sữa cũng sản xuất tại Trung Quốc, không phải cái gì cũng phải sản xuất tại Trung Quốc, trước tiên thị trường phải quyết định việc đó.